Triệu Lệ Dĩnh nói về chuyện tái hợp, tùy vào ý anh ấy. Phùng Thiệu Phong nghe xong không thể ngồi yên, cư dân mạng vẫn còn hy vọng tái hôn. Trong một buổi phỏng vấn gần đây, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ được hỏi một câu hỏi trực diện, nếu có cơ hội, chị có muốn tái hợp với Phùng Thiệu Phong không? Thay vì né tránh như thói quen kín tiếng thường thấy, nữ diễn viên chỉ mỉm cười và đáp gọn, tùy vào ý anh ấy, chỉ 4 từ ngắn ngủi ấy thôi, nhưng đã như một quả bom truyền thông, làm nổ tung mạng xã hội Weibo trong đêm. Người hâm mộ lập tức bàn tán rôm rả, bởi câu trả lời này không khẳng định nhưng cũng không phủ nhận, nó mở ra một cánh cửa hy vọng, khiến hàng triệu người xôn xao, phải chăng vẫn còn cơ hội cho họ? Theo tiết lộ từ một nguồn tin hậu trường, khi nghe đến câu trả lời ấy qua đoạn clip lan truyền, Phùng Thiệu Phong đã sững sờ. Người ta kể lại rằng anh ngồi bất động, mắt không rời màn hình điện thoại và đôi môi run run như muốn thốt lên điều gì đó. Một trợ lý thân cận chia sẻ, anh ấy thật sự không ngồi yên được. Ngay sau đó, anh rời phòng, đi bộ rất lâu ngoài ban công. Có lẽ trong lòng anh, cánh cửa mà anh nghĩ đã khép, bỗng dưng lại hé mở. Chính sự bối rối ấy đã khiến dư luận càng thêm tin rằng giữa họ ngọn lửa tình cảm chưa từng tắt hẳn. Trên Weibo, chỉ trong vòng vài giờ, hashtag Triệu Lệ Dĩnh tùy vào ý anh ấy đã lọt top tìm kiếm. Các bình luận dồn dập xuất hiện câu trả lời quá thật lòng, chị ấy vẫn còn tình cảm, chỉ là không muốn nói thẳng. Nếu Triệu Lệ Dĩnh đã để ngỏ, Phùng Thiệu Phong còn chờ gì nữa? Cầu hôn lại đi thôi, họ từng là vợ chồng, có con chung, chuyện tái hôn đâu phải không thể. Dù vẫn có những ý kiến hoài nghi, nhưng phần lớn công chúng đều nhìn thấy một tia sáng hy vọng. Tùy vào ý anh ấy, câu nói tưởng chừng đơn giản, nhưng thực chất ẩn chứa nhiều lớp nghĩa. Một mặt, nó cho thấy Triệu Lệ Dĩnh không còn khép lòng hoàn toàn. Mặt khác, nó cũng cho thấy cô không muốn gánh vác toàn bộ trách nhiệm quyết định. Cô muốn Phùng Thiệu Phong là người chủ động, là người đưa ra lựa chọn. Điều này phản ánh tính cách của Triệu Lệ Dĩnh, mạnh mẽ trong sự nghiệp, nhưng khi đối diện chuyện tình cảm, cô vẫn mong có một bờ vai vững chãi để dựa vào. Hồi tưởng lại, khi họ lần đầu gặp nhau trên phim trường, cả hai từng khá xa cách. Không ai nghĩ rằng sau này họ lại trở thành vợ chồng. Từ những ánh mắt dè dặt, họ dần trở nên gần gũi, cùng nhau trải qua những ngày quay dài đằng đẵng. Rồi tin tức kết hôn bất ngờ năm 2018 từng khiến cả làng giải trí rúng động. Họ như một minh chứng đẹp cho câu chuyện phim giả tình thật. Trong suốt 3 năm chung sống, đã có không ít khoảnh khắc ngọt ngào. Triệu Lệ Dĩnh nấu ăn cho chồng, Phùng Thiệu Phong đưa vợ đi dạo giữa đêm, cả hai cùng chăm sóc con trai trong những năm tháng đầu đời. Nhưng rồi, năm 2021, cả hai bất ngờ tuyên bố ly hôn. Lý do được đưa ra là không cùng quan điểm sống, nhưng người hâm mộ vẫn tin rằng tình cảm chưa bao giờ phai nhạt hoàn toàn. Bởi dù chia tay, họ vẫn duy trì mối quan hệ bạn bè, cùng nhau chăm sóc con trai. Sự tử tế ấy khiến khán giả luôn tin rằng họ chưa thật sự quay lưng với nhau. Và giờ đây, câu nói của Triệu Lệ Dĩnh dường như càng khẳng định điều đó. Sau ly hôn, nhiều lần Phùng Thiệu Phong bày tỏ sự hối hận. Anh từng thừa nhận trong một cuộc trò chuyện với bạn bè, tôi đã không đủ kiên nhẫn và đủ bao dung. Đàn ông đôi khi nghĩ rằng chỉ cần chu cấp, chỉ cần làm việc thật tốt là đủ. Nhưng thực ra, phụ nữ cần sự thấu hiểu nhiều hơn thế. Câu nói ấy khiến nhiều người xót xa, bởi nó như một lời thú nhận muộn màng. Và khi nghe Triệu Lệ Dĩnh nói, tùy vào ý anh ấy, có lẽ trái tim anh lại nhói lên như một cơ hội cuối cùng đang chờ mình nắm lấy. Triệu Lệ Dĩnh vốn xuất thân không quyền lực trong giới giải trí, mọi thành công đều nhờ nỗ lực và kiên trì. Hôn nhân với Phùng Thiệu Phong, với cô là một hành trình nhiều ngọt ngào nhưng cũng không ít nước mắt. Câu nói, tùy vào ý anh ấy, không chỉ là sự nhường nhịn mà còn là cách cô bộc lộ sự mệt mỏi sau tất cả. Cô không muốn là người gồng gánh mọi thứ, nếu Phùng Thiệu Phong thật sự muốn, anh phải chứng minh bằng hành động. Điều khiến câu chuyện này trở nên đặc biệt là vì nó chạm đến trái tim của hàng triệu người. Công chúng luôn mong chờ một cái kết đẹp nơi hai người từng yêu thương nhau quay lại, không chỉ vì tình cảm riêng, mà còn vì con trai họ. Một cư dân mạng viết, chúng tôi không cần một đám cưới xa hoa, chúng tôi chỉ mong thấy họ cùng nắm tay nhau, mỉm cười như trước đây. Chính niềm mong mỏi ấy đã biến câu chuyện trở thành đề tài nóng hổi, không chỉ trong giới giải trí, mà còn trong trái tim khán giả. Câu chuyện tình yêu của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, dù đã trải qua thăng trầm, nhưng rõ ràng vẫn chưa đi đến hồi kết. Câu nói, tùy vào ý anh ấy, giống như một cánh cửa chưa khép hẳn. Nó mở ra hy vọng, mở ra sự chờ đợi và mở ra một khả năng rằng tình yêu có thể nảy nở thêm lần nữa. Và điều khiến khán giả xúc động nhất chính là sự thật. Dù kết quả thế nào, cả hai vẫn sẽ mãi gắn kết bởi một mối dây không bao giờ đứt, đó là tình yêu dành cho con trai chung. Triệu Lệ Dĩnh đã nói, tùy vào ý anh ấy. Phùng Thiệu Phong đã lặng im nhưng không thể ngồi yên, và hàng triệu người hâm mộ tin rằng vẫn còn hy vọng tái hôn, bởi tình yêu, một khi đã từng tồn tại, sẽ không bao giờ biến mất. Nó chỉ chờ đúng thời điểm để một lần nữa hồi sinh. Khi phát biểu câu nói gây chấn động,
Tùy vào ý anh ấy, Triệu Lệ Dĩnh không chỉ để lại sự rung động trong lòng Phùng Thiệu Phong mà còn khiến cả mạng xã hội như bùng nổ. Cư dân mạng vốn đã quen với hình ảnh một Triệu Lệ Dĩnh mạnh mẽ, độc lập, nay lại chứng kiến một khoảnh khắc đầy dịu dàng và thẳng thắn. Cô không né tránh, cũng không dùng lời lẽ vòng vo. Câu trả lời ấy giống như một chiếc chìa khóa mở ra vô vàn cánh cửa suy đoán, phải chăng cô vẫn còn tình cảm dành cho người đàn ông từng là chồng mình. Phùng Thiệu Phong, vốn dĩ đã ngồi trong im lặng, lập tức ngẩng đầu. Ánh mắt anh nhìn sang Triệu Lệ Dĩnh không còn là ánh mắt của một đồng nghiệp bình thường, mà là ánh mắt chứa đựng muôn vàn cảm xúc phức tạp, ngạc nhiên, xao động, thậm chí là niềm vui khẽ lóe lên trong đáy mắt. Người đàn ông từng nhiều lần giấu đi cảm xúc này không thể che giấu nổi sự rung động thật sự của mình. Các phóng viên có mặt tại sự kiện hôm đó nhanh chóng đưa thông tin ra ngoài. Trên mạng xã hội Weibo, hàng triệu lượt bình luận xuất hiện chỉ sau vài giờ. Nhiều fan xúc động viết nếu Triệu Lệ Dĩnh đã nói như vậy, thì cơ hội tái hôn không phải là không có. Rõ ràng cô ấy vẫn còn để cửa mở cho Phùng Thiệu Phong, quan trọng là anh ấy có dám bước qua không. Trong khi đó, một số người lại nhìn thấy sự khôn khéo trong câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh. Với họ, đây không chỉ là sự bộc bạch tình cảm mà còn là một cách thử thách, một lời nhắn nhủ rằng hạnh phúc phụ thuộc vào sự quyết tâm và hành động của cả hai, đặc biệt là ở phía Phùng Thiệu Phong. Ở phía sau hậu trường, khi ánh đèn flash đã tắt bớt, Phùng Thiệu Phong tiến lại gần. Không khí lúc ấy khác hẳn sự náo nhiệt ngoài kia, chỉ còn lại hai con người từng trải qua bao kỷ niệm. Anh khẽ nói, em vừa rồi, thật sự là suy nghĩ của em sao? Triệu Lệ Dĩnh chỉ mỉm cười nhẹ, không khẳng định cũng không phủ nhận. Nụ cười ấy đủ khiến tim Phùng Thiệu Phong chấn động, như thể anh lại nhìn thấy bóng dáng cô gái năm nào mà anh đã đem lòng yêu. Với một người từng trải qua đổ vỡ hôn nhân, từng nếm đủ vị ngọt và cay đắng, thì câu nói ngắn gọn kia lại là một tia sáng hiếm hoi soi chiếu vào trái tim đang nguội lạnh. Phùng Thiệu Phong đêm ấy đã không thể nào ngủ được, anh bật điện thoại, lặng lẽ đọc lại những bài báo, những bình luận của cư dân mạng. Bên trong, anh cảm thấy vừa xấu hổ vì những sai lầm cũ, vừa dấy lên hy vọng được một lần nữa nắm lấy tay Triệu Lệ Dĩnh. Khán giả hâm mộ thì không ngừng phân tích, có người cho rằng, sau bao biến cố, Triệu Lệ Dĩnh đã trưởng thành và thấu hiểu giá trị của gia đình. Có người khác tin rằng, con trai chính là sợi dây gắn kết vững chắc giữa hai người. Mọi cuộc tranh luận xoay quanh một câu hỏi duy nhất, liệu họ có thật sự tái hôn? Ở một buổi phỏng vấn sau đó, phóng viên lại gợi nhắc về câu trả lời, tùy vào ý anh ấy. Triệu Lệ Dĩnh cười khẽ, nói rằng cô chỉ nói ra điều mình nghĩ trong khoảnh khắc ấy, không có quá nhiều toan tính, nhưng cách cô cúi mặt, đôi mắt thoáng ươn ướt, lại khiến nhiều người tin rằng trong sâu thẳm cô vẫn còn nhiều điều chưa nói ra hết. Phùng Thiệu Phong thì khác, anh không còn giữ im lặng như trước. Một lần trong sự kiện quảng bá phim mới, khi được hỏi về câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh, anh ngập ngừng rồi trả lời, nếu thực sự còn cơ hội, tôi sẽ không buông bỏ thêm một lần nào nữa. Câu nói này ngay lập tức tạo nên cơn bão trên mạng xã hội. Hàng loạt hashtag như Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong tái hợp, cơ hội mới cho tình yêu cũ, leo lên top tìm kiếm chỉ trong vài phút. Người hâm mộ rơi nước mắt vì xúc động, bởi họ biết, sau tất cả, hai con người ấy vẫn còn giữ cho nhau một vị trí đặc biệt trong tim. Con trai của họ, tuy còn nhỏ nhưng dường như cũng là một phần quan trọng của câu chuyện. Cư dân mạng bình luận, có lẽ vì con trai, họ mới để cho nhau cơ hội lần nữa. Đứa bé là sợi dây nối kết, nhưng tình yêu mới là thứ khiến họ muốn quay lại. Và cứ thế, câu chuyện tình đã từng tưởng chừng kết thúc của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại một lần nữa thắp lên hy vọng. Người ngoài có thể nhìn bằng ánh mắt tò mò, bằng sự phân tích, nhưng chỉ có chính họ mới hiểu rõ nỗi niềm trong tim mình. Đêm muộn hôm ấy, một tài khoản fanpage đã đăng một bức ảnh cũ, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng cười rạng rỡ trong ngày cưới trước đây. Dòng chú thích chỉ có một câu, nếu đã từng là định mệnh, thì liệu có thể bỏ lỡ nhau một lần nữa. Bức ảnh ấy nhanh chóng được chia sẻ hàng triệu lần, người hâm mộ thì thầm với nhau, có lẽ câu trả lời mà mọi người mong chờ đang đến gần. Và biết đâu, một ngày nào đó, tin vui về sự tái hợp sẽ thật sự trở thành hiện thực.